Em ủ càng lâu thì cái pate nó càng thơm. Như một mẻ là từ 3 đến 5 tiếng á. Anh thấy để ý khách mà nhớ ở chỗ tiệm mình nhất á là cái pate nướng với lại cái xíu mại. Thì từ ba là hồi xưa là từ đó lên, ở đó là nướng bánh mì, ở trên thì nướng bánh mì, ở dưới thì lấy lửa lên mình nướng pate. Tại vì cái đó là từ thời ba anh tới bây giờ ba anh để lại cho tụi anh rồi. Nhiều khi muốn đổi nhưng mà thấy bên mình thì giống như bánh mì bình thường, có pate, bơ, chả, thịt, nhưng mà khách mà hầu hết đồ ở đây là do mình làm á. Thì hồi xưa thì mình bán vỉa hè mà thì ba anh phải đi lấy, nhưng mà sau này đến khi mà tụi anh tiếp quản từ từ thì tụi anh sợ cái vấn đề mà an toàn á, nên là hầu như là bây giờ là thịt, chả đồ tụi anh là bào tại chỗ, tụi anh bán tại chỗ hết. Tại vì nhà mình đang làm cái đơn là 1.200 ổ để giao đi cho Thủ Đức, tại vì khách quen mình ăn ở đây á, nhưng mà người ta muốn làm từ thiện ở trên Thủ Đức á. Anh là Tăng Chiêu Quân, là chủ hộ kinh doanh của tiệm bánh mì Tăng. Anh là đời thứ ba, trước đó là ba anh, rồi trước đó nữa là cậu của ba anh. Tính ra tới bây giờ là chắc khoảng 60 hay là 70 năm hơn rồi đó. Tại vì hồi xưa là mọi người bán cái vỉa hè là góc này nè, chỉ có bán cái buổi chiều thôi. Rồi từ anh tiếp quản thì tụi anh từ từ tụi anh làm bán nguyên ngày luôn. Giống như là ba anh thì lúc đó là cũng đi làm đủ thứ việc hết á. Thì giống như có cậu anh ở đây thì đang bán, thì cậu anh là muốn mệt rồi nghỉ ngơi rồi đưa ba anh thôi. Còn tụi anh thì tụi anh thấy ở đây nó có cái cơ hội phát triển. Tại vì cái nghề này tụi anh thấy mọi người nói sao ta, hầu như thực phẩm thì ngày nào người ta cũng phải dùng hết đó. Thì so với việc mà mình đi làm văn phòng thì tụi anh thích làm ở đây hơn, nó sáng tạo hơn, nó có nhiều cái thử thách hơn. Là cái họ của nhà anh đó. Hồi xưa thì có ở đây, hồi xưa ba anh không có tên thì đặt nhiều lắm, người ta kêu là bánh mì Phùng Hưng nè, hay là bánh mì chú Ba nè, hay là bánh mì ông Mập nè, tại ba anh xưa bụng bự lắm, bánh mì bụng bự nữa. Thế sau này anh hỏi ý của ba anh thì ba anh nói thôi để đại cái họ của mình đi cho người ta dễ nhớ. Mình thấy cái cảm giác mình cứ tiếp tục được cái làm hoài á, thì lúc đầu mình giờ thì cực lắm, nhưng mà từ từ mình làm mình thấy mình phục vụ được cho khách á, người ta thích á. Nói chung ở đây tụi anh cũng sai nhiều lắm. Tụi anh mới vô tụi anh tích quản là ba anh thì cũng khó khăn với tụi anh lắm, bắt cái này bắt cái kia mình cảm thấy mệt lắm. Nhưng mà sau này mình làm mình thấy được, mình bán được, khách người ta công nhận được là mình làm mình chất lượng thì mình cảm thấy nó vui. Mình tạo cái thành phẩm cho mình nó vui. Tại vì hầu như ở đây là dạng bánh mì thường là người ta hay quan niệm là của người Việt á, nên là các ba anh đọc xuất cái bánh người Hoa thì thấy nó cũng hay. Nhưng mà cái của người Hoa thì nó cũng có khác gì của người Việt? Thực sự anh thấy khá là chỉ khác cục xíu mại thôi, chứ hầu như anh thấy người Việt thì bây giờ bánh mì nó cũng chuẩn rồi, là pate, chả, giò thôi. Các ba anh là đó thêm cái viên xíu mại vô này nó hơi lạ. Bên mình thì giống như bánh mì bình thường, có pate, bơ, chả, thịt, nhưng mà khách mà anh thấy để ý, khách mà nhớ ở chỗ tiệm mình nhất á là cái pate nướng với lại cái xíu mại. Thì cái đó là gần như là hầu như là chỉ một mình ở đây, ít tiệm bây giờ là còn nướng pate lắm. Nhà anh thì nướng theo kiểu nguyên thủy từ hồi xưa, từ thời của ba anh là nướng than. Thì nướng than thì nó sẽ giúp cho pate mình nó thơm hơn, nó thơm lâu hơn. Còn cái xíu mại thì tụi anh dùng ở đây, mốt tụi em có thì tụi em thấy là anh dùng cái khuôn á, anh dẹp vô thì cái xíu mại thịt nó sẽ chắc hơn. Thì khách anh hầu như là khách anh ăn nhớ đến tiệm anh là hai cái món đó nhiều nhất. Hồi xưa thì cũng có nhưng mà nó không có bán nhiều như bây giờ. Thì đến thời của tụi anh thì tụi anh cải tiến được một số lên thì tụi anh bán số lượng nhiều hơn. Hồi xưa là hầu như chỉ có bán là pate, chả, ba rọi. Cái sau này tới ba anh là xíu mại, rồi tụi anh từ từ là tụi anh nâng cấp lên là mấy cái cây vé đồ này nọ. Giá mình bán bây giờ chỉ có một giá thôi là 28.000 một ổ. Xôi thì mình có hộp nhỏ, hộp lớn là 22, hộp lớn là 28. Anh nghĩ là pate với xíu mại hầu như là ở đây xíu mại là người ta đem về người ta ăn cơm, khách quen ở đây thì đem xíu mại về ăn cơm, rồi ta đem về người ta trữ ra ăn sáng đó nhiều lắm. Thì hai cái món đó là anh thấy là người ta khách nhắc nhiều nhất. Tại vì nhà mình đang làm cái đơn là 1.200 ổ để giao đi cho Thủ Đức. Tại vì khách quen mình ăn ở đây á, nhưng mà người ta muốn làm từ thiện ở trên Thủ Đức á, nên là người ta đặt ở đây để ship lên trên đó. Là ví dụ mình đi giao xa vậy thì cách mình đóng gói như thế nào? Đúng rồi, thì
Thì bây giờ là mình phải làm là đồ là phải làm tươi hết. Mình sợ nhất là có vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm á, nên là bây giờ mang trên đây là bơ nè, thịt chả đồ nè, bây giờ mình là bào ngay tại chỗ hết để mình có thể là rút ngắn nhất cái thời gian mà bánh cũng vậy luôn, là phải kêu lò mình là phải ra sớm nhất có thể. Là mình xong chuyến nào mình đơn mình giao cho nó luôn, thì cái khoảng thời gian nó sẽ ngắn nhất, thì nó sẽ đảm bảo vệ sinh hơn. Thì cũng hơi tiếc tại vì tiệm của anh đó thì cái xíu mại là khách người ta nhắc nó nhiều nhất, thì nhưng mà đi xa thì cái xíu mại nó sẽ làm mềm cái bánh mì đi, cho nên là tụi anh chỉ có thể làm những cái thứ như chả, giò, những cái đồ khô thôi để phù hợp cho khách người ta yêu cầu có khoảng thời gian người ta dài chút xíu, nên là cái này gần như là huy động hết mọi người ở đây làm chung cho nó vui. Hầu hết đồ ở đây là do mình làm á, thì hồi xưa thì mình bán với hè mà thì ba anh phải đi lấy, nhưng mà sau này đến khi mà tụi anh tiếp quản từ từ thì tụi anh sợ cái vấn đề mà an toàn á, nên là hầu như là bây giờ là thịt chả đồ tụi anh là bào tại chỗ, tụi anh bán tại chỗ hết. Thì đồ anh thì hay có khách thì những người ăn lần đầu á, người ta không biết á, thì người ta ăn người ta đem về một thời gian khoảng anh nghĩ là khoảng 4-5 tiếng là người ta thấy cái thịt đồ nó đổi màu hết. Tại vì bên anh là không có dùng cái chất bảo quản. Thì mọi người thì có người thì chê, nhưng mà anh thì anh thích cái đó. Tại vì anh ý kiến của anh, nhà anh luôn là mình ăn được thì người ta ăn được, cho nên là nhà anh không có bỏ, hầu như trong đây là không có bỏ chất bảo quản vô đây. Cái này thì hành trình nó cách đây chắc cũng lâu rồi, có cái lễ hội bánh mì á, thì có cái ban tổ chức người ta xuống thì người ta cũng hỏi, rồi người ta cũng có điều tra xung quanh đây nè, rồi mình tham gia cái lễ hội đó thì người ta phát cái bằng này thôi. Chứ anh nghĩ là ở quận 5 mình những cái tiệm mà trên 50-60 năm như ở đây thì anh nghĩ là nhiều, chỉ là anh nghĩ là nhiều người ta không biết thôi. Chứ thực phẩm quận 5 anh nghĩ là nó phong phú lắm, quen rồi thì mình không thấy. Chứ anh nghĩ lúc đầu anh nếu mà bây giờ kênh nhớ đây thì lúc đầu vô thì cực lắm, tại vì mấy cái này là mình muốn làm tươi á, nhiều khi mình chuẩn bị món này xong cái mình quay qua mình chuẩn bị món kia là nó hết tươi rồi, nhưng mà bây giờ từ từ rồi mình sẽ quen thôi. Mình cứ nghĩ là những cái gì hầu như là ngày nào là tụi anh ở đây nhân viên với tụi anh cũng xuống phải thử hết á. Mình cảm thấy cái nào mình dùng được thì người ta dùng được. Công đoạn pate nó đúng rồi, nó mất nhiều nhất là công đoạn nướng á, tại vì nó nướng là nó phải có cái than á, nó phải ủ vô cái mùi của cái pate thì nó mới thơm, cho nên là cái công đoạn anh nghĩ lâu nhất là công đoạn nướng. Em ủ càng lâu thì cái pate nó càng thơm. Một mẻ là tùy từ 3 đến 5 tiếng á. Thì cái đó là anh nhiều lượng cũng băn khoăn lắm, tại vì bây giờ mình thay đổi nhiều á, mình an toàn thực phẩm á, nhưng mà anh thấy cái đó nó hay. Tại vì cái đó là từ thời ba anh tới bây giờ ba anh để lại cho tụi anh rồi. Nhiều khi muốn đổi nhưng mà thấy đổi là chứ giờ muốn đổi thì dễ, nhưng mà thấy nó hay. Thì từ ba là hồi xưa là từ đó lên, ở đó là nướng bánh mì, ở trên thì nướng bánh mì, ở dưới thì lấy lửa lại mình nướng pate. Thì nướng pate cứ nướng ra mẻ mới là mình cứ đem lên đây nè, mình bán rồi mình cứ đưa mẻ mới vô. Thì cái hương vị của mình bán từ hồi xưa bây giờ nó thay đổi hay... Không, về vấn đề đó thì không, hầu như là khách của anh ăn là có những người là ăn 3 thế hệ luôn. Là qua gặp ba là vẫn còn nhớ, rồi ăn từ nhỏ ăn tới lớn với ba anh luôn. Còn tụi anh là cố gắng hết sức là không có đổi nhiều cái, thì nhiều khi cái an toàn thực phẩm nó bắt buộc mình phải đổi thì mình đổi, còn cái hương vị thì tụi anh luôn giữ như cũ. Hồi xưa những lúc mà ba anh xuống đây là nhiều người ăn từ bé đến lớn, gặp ba là gặp nhiều lắm. Hồi xưa ba là phục vụ 3 thế hệ là đầy luôn. Có chứ nè, cái chung cư xung quanh đây nè, đó vòng khu dân cư này là nhiều người ta đi về đây là người ta cứ ghé tiệm người ta kiếm ba anh không à. Nhưng mà bây giờ bác có xuống hay thường xuyên? Có, bác thì lâu lâu bác rảnh thì bác xuống thôi, chứ cũng không có xuống nhiều. Lâu lâu xuống gặp bạn cũ để cứ chào hỏi vậy thôi.